Chào mừng các bạn đến với kênh của Đức Trọng Người Thị Âu. Hãy bấm like và đăng ký để ủng hộ kênh của mình nhé. Và nhớ chia sẻ và tung chuông để nhận nhiều nội dung từ kênh. Em chào các bác nhé. Hôm nay đi làm cơ quan về đang tranh thủ ra giúp vợ làm vườn các bác ạ. Thì em vườn thì làm rau. Đây các bác, toàn bộ dưới đây là tất cả là vườn rau của nhà em nhé. Hôm nay ra đi làm về buổi trưa nắng, làm nghề làm rau vất vả lắm các bác. Hiện nay là đang là 11 giờ 30 rồi, nhưng mà vợ em vẫn đang làm ngoài vườn. Và về tranh thủ em ra giúp bà xã. Bà xã nhà em đang thu ngò các bác ạ. Đây, vườn ngò nhà em đến giờ là nhổ cũng cơ bản gần hết rồi. Ở đây là ngôi nhà tình yêu em làm cho vợ đấy, để tránh làm bị nắng các bạn. Thì làm vườn làm nông thì khổ sở nhất là trời nắng các bác. Chào vợ nhé. Chào. Vợ chào nào 500 anh em đi. Chào tất cả mọi người nhé. Vợ em chào các bác nhé. Thế sau một thời gian làm vườn nắng khổ quá các bác, nên em chế cho vợ em một cái rạp em tạm gọi là ngôi nhà tình yêu, em làm dành cho vợ. Đây tự tay em làm nha các bác. Là khi làm cái ngôi nhà này thì rất tiện cho việc làm vườn, không bị nắng. Đặc biệt là những cái công việc như làm rau như nhà em. Đây, cái rạp này thực ra nó rất tiện lợi các bác, có thể sử dụng trong việc đi nhổ cỏ, sạc cỏ và các cái công việc ngoài đồng mà mang tính chất trời nắng. Đây tự tay em hàn đấy các bác, em làm toàn bộ bằng khung sắt. Khung sắt em làm có bề ngang là 2,5 m và chiều dài của cái rạp là 3 m, bằng các cây sắt vuông loại 2x2, loại ly 2 các bác ạ. Chúng ta làm cái này cũng nên làm bằng những cây sắt mỏng nhưng đảm bảo độ chắc chắn, khi chúng ta vận chuyển nó nhẹ nhàng, nó không bị quá nặng. Để đảm bảo tiện di chuyển thì đằng trước này em độ 2 cái bánh xe các bạn. Đây, 2 cái bánh xe. Đây là 2 cái bánh xe đạp hỏng của con nhà em nhé. Này em độ 2 cái bánh này. Khi chúng ta làm cần di chuyển là chỉ nhấc một đầu và đẩy theo thôi. Và em căn làm 2 cái bánh này nó chính giữa vào cái 2 cái rãnh của luống rau. Em không phải thợ hàn nên là hàn các cái mối hàn nó không được đẹp các bác, nhưng cũng đảm bảo chắc chắn. Đây, bên đây thì em có thiết kế một cái hộp để đựng đồ. Quá trình bà xã nhà em làm vườn là có thể để các cái vật dụng như bình nước và một số công cụ khác khi để chúng ta di chuyển vị trí làm, là không mang sách theo mà toàn bộ chúng ta để vào đây. Bên trên thì em tận dụng bằng các cái tấm vải nhé. Các cái tấm vải Guido cũng khá dày, nó đảm bảo được cái độ mát. Đây em chắp bằng 2 tấm vải, 2 cái Guido, hay người tiếng ngoài Bắc người ta gọi là cái màn gió đấy. Thì khi trời nắng nóng thì các cái loại vải này nó đảm bảo được cái bóng mát. Chúng ta dùng các cái loại vải càng dày càng tốt nhé các bác. Nếu như vải mỏng quá thì trời nắng chúng ta làm bên dưới nó vẫn không được mát. Thế từ khi em thiết kế cho vợ em cái ngôi nhà này thì vợ em làm đỡ vất vả hơn và yêu em nhiều hơn các bạn. Vợ ơi, em đứng dậy em đẩy cho mọi người xem đi. Sau khi vợ em nhổ hết cái rau khu vực mát này, vợ em sẽ đẩy lên chỗ tiếp theo để làm.
Đây bây giờ cậu ấm nhà em cũng ra giúp mẹ đấy, mới đi học về. Ra giúp mẹ để vận chuyển những cái bì rau sau khi thu hoạch về nhà. Và chiều nay em sẽ trở ra khu vực sản xuất các bác. Thì khi làm hết chỗ mát thì chúng ta chỉ cần nhấc một đầu thôi và đẩy nó về trước, đẩy đến chỗ là chúng ta tiếp tục làm thì thấy tiện lợi không các bác. Và hôm nay vợ em cũng phối hợp diễn khá tốt các bác ạ. Trong các cái công việc làm nông thì đối với cái nghề làm rau như nhà em thì thường xuyên tiếp xúc với nắng, và đặc biệt là các buổi trưa cũng tranh thủ làm các bác, khá vất vả. Từ khi em làm được cái giạt này nó khá tiện ích và chúng ta làm đỡ mệt nhọc hơn rất nhiều. Và do em làm có thiết kế 2 cái bánh xe nên là chỉ cần một người là cũng có thể đẩy được từ khu vực này đến khu vực khác trên vườn để làm đấy các bác. Và nó cũng khá nhẹ. Làm bên trong này có gió, nó còn lùa gió vào cũng khá mát. Thì vợ em nhổ rau khá chuyên nghiệp các bạn. Thường là trước kia em chưa thiết kế ra cái giạt di động này thì buổi trưa làm khá mệt và cái năng suất nó không cao. Thường thì như ví dụ như thu ngò này một ngày, một buổi sáng vợ em thu chỉ được khoảng tạ rưỡi đến 2 tạ thôi. Mà từ khi có làm được cái giạt di động này thì có những ngày vợ em nó làm 4 đến 5 tạ rau, 5 tạ ngò các bạn. Em thiết kế cái màn che ở trên cũng khá rộng nên là kể cả chúng ta sử dụng trong quá trình đi sạc cỏ, làm cỏ cũng được các bác nhé. Cũng không mất nhiều cái công để chúng ta đẩy xe cái giạt này theo. Khi chúng ta sạc được hết các cái khu vực bóng mát của cái giạt này thì chúng ta tiếp tục kéo lên và làm cỏ. Này cũng khá tiện lợi. Cũng đơn giản vậy thôi mà em làm rau gần 10 năm nay rồi, giờ mới nghĩ ra cái chiêu này các bác. Và cái này cũng dễ làm thôi. Bác nào làm vườn giống như em thì chúng ta cũng nên thiết kế một cái giạt như này, giá thành rất rẻ. Em mua có mấy cây sắt có vài trăm ngàn thôi, và tận dụng những cái bánh xe đạp hư của con nhà em. Cái này em chưa đi vá xong nên hiện nay cái bánh xe nó cũng có hơi. Tuy nhiên cái này cũng cái tải trọng nó không cao nên là không ảnh hưởng nhiều, chủ yếu để nó nhẹ, chúng ta dễ đẩy thôi. Ban đầu thì em cũng nghĩ ra và thiết kế thì bằng 4 chân như các bác, em không thiết kế cái bánh xe này. Tuy nhiên quá trình làm này phải cần tới 2 người để khiêng. Đôi khi đâu phải lúc nào chúng ta cũng đi làm được 2 người đâu. Như nhà em thì em đi làm cơ quan, đôi khi ở nhà có một mình cả xã như em làm thôi. Nên để di chuyển cái giạt này cũng khá khó khăn. Nên em độ chế thêm 2 cái bánh xe nữa. Nếu có điều kiện chúng ta có thể làm 4 bánh xe cũng được các bác. Nhưng 4 bánh xe thì chúng ta sẽ thiết kế cái con quay để chúng ta lái được. Thì quá trình làm không phải bê đẩy. Tuy nhiên thì cái giạt này nó cũng khá nhẹ, không nặng, nên là cũng không cần thiết chúng ta phải làm nhiều bánh xe. Nhiều bánh xe chúng ta không tận dụng được mà phải mua hoàn toàn thì nó khá tốn kém. Cái giạt này nó chỉ có tác dụng đối với những cái loại cây trồng chúng ta làm cây thấp như các bác. Chứ đối với cái loại
cây làm cao làm dàn như cái dàn dưa leo nhé, bên kia thì không sử dụng được các bác ạ. Tuy nhiên đối với những cái loại cây cao thì nó có bóng mát, hạn chế rất nhiều cái ánh nắng mặt trời, nên là quá trình chúng ta làm nó cũng không ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe, và nó cũng chỉ thật sự cần thiết đối với chúng ta làm các cái loại cây trồng thấp, nó chịu ánh nắng mặt trời nhiều, nó ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe của chúng ta hơn. Các bác có vận dụng thiết kế cái rạp mà di động giống như em thì cũng lưu ý chúng ta không nên làm quá cao cho các bác. Để em làm cao 1m8 để khi chúng ta vận chuyển tránh bị vướng những cái vật ở trên cao, và quá trình trải cái vải ở trên và thu gọn nó dễ dàng hơn. Và cũng không nên dùng quá nhiều cái khung sắt dẫn đến cái rạp nó rất nặng, chúng ta vận chuyển nó sẽ khó khăn hơn. Và chúng ta cũng nên dùng loại sắt có cái kích thước và cái độ dày vừa phải thôi. Các cái góc của 4 cái góc rạp thì em dùng bằng những cái cây giằng chéo các bác nhé, tránh trường hợp chúng ta vận chuyển nó sọc sạch sẽ làm bung các cái mối hàn và cái rạp nó không được chắc chắn. Tôi nhân lúc đi làm về tranh thủ ra giúp vợ làm vườn, em quay để khoe với các bác cái rạp di động em mới thiết kế cho vợ để làm vườn. Thấy rất tiện lợi phải không các bác? Đây, bây giờ em xin dừng video ở đây để ra phụ vợ nhổ rau. Không tí nữa về là vợ em nó cho nhị ăn cơm luôn. Em cảm ơn các bác đã theo dõi nhé. Em chào tạm biệt tất cả các bác nhé. Và hẹn gặp lại các bác ở video sau.